Ngoài đường thì đấu trí với trà xanh. Ở nhà thì ba lại bị người thân ức hiếp bằng vũ lực. Chuyện rắc rối do cô em ích kỷ gây ra ảnh hưởng đến cả nhà. Giang Cẩn, nếu thật sự là vì tôi mà ảnh hưởng đến cậu và anh Tưởng, vậy thì tôi sẽ đi tìm anh Tưởng giải thích rõ ràng. Mọi người đã có Niệm Niệm rồi. Đừng vì tôi mà khiến Niệm Niệm không có một gia đình trọn vẹn. Tiểu Dương là đã hết cách rồi. Tôi không muốn Niệm Niệm cũng thiếu sự dạy dỗ của ba. Chuyện này không có gì mà hiểu lầm hay không hiểu lầm cả. Việc tôi và Tưởng Duyệt ly hôn vốn dĩ không liên quan đến cô. Chỉ là không hợp nhau thôi. Lời thì nói vậy. Giang Cảnh tỏ ra thản nhiên, đối lập hoàn toàn với dáng vẻ ủy khuất yếu đuối của Ôn Tuyết. Trong mắt mọi người, có cảm giác như kẻ thứ ba đang múa may trước mặt chính thất. Sự giáo dục của con cái không phải cứ có một gia đình trọn vẹn là được, mà chủ yếu là tùy thuộc vào việc giáo dục con cái. Tôi không muốn một người cha sinh mà không nuôi, làm ảnh hưởng đến sự trưởng thành của con. Tôi chọn ly hôn, và con cũng sẵn lòng tin tôi. Vậy là đủ rồi. Nhưng không có nghĩa là làm mẹ đơn thân là tốt, mà là tùy thuộc vào con người. Con cái mà theo mẹ, nếu không được dạy dỗ cẩn thận, thì cách cư xử của con cái cũng chẳng ra gì. Câu này rõ ràng là đang ám chỉ Ôn Tuyết. Ôn Tuyết cố gắng kìm nén sự khó chịu trong lòng, gượng gạo nở một nụ cười lịch sự trên mặt. Đúng vậy, anh nói đúng. Nếu không thì Niệm Niệm sao có thể được dạy dỗ tốt như vậy. Cũng là vì anh Tưởng là người chính trực, mới có một đứa trẻ ngoan ngoãn đáng yêu như vậy. Đúng là không chỉ chính trực, mà còn hay giúp đỡ người khác, đặc biệt đến giúp cô chuyển nhà nữa chứ. Ôn Tuyết lúc này mới nhận ra câu nói này đã lái sang mình. Dù là liệt sĩ một đôi, nhưng tại sao không tìm người khác giúp đỡ, mà cứ phải tìm người đàn ông đã có gia đình giúp? Cái tâm tư này, ngay cả những người có khả năng phản ứng chậm chạp cũng nhận ra có gì đó không ổn. Cô hiểu lầm rồi, anh Tưởng là vì cô. Hiểu lầm hay không không quan trọng. Chúng tôi đã ly hôn rồi. Dù hai người có quang minh chính đại, sống chung một chỗ cũng không sao. Chỉ mong hai người đừng đến làm phiền cuộc sống yên ổn của chúng tôi nữa. Nói xong, Giang Cảnh liền dẫn Niệm Niệm về nhà. Mẹ ơi, mẹ giận à? Không có, gọi cái đồ phiền phức dậy. Vui còn không kịp. Vậy Niệm Niệm vừa làm là đúng phải không? Niệm Niệm làm đúng. Đối với những người và việc mình không thích, thì phải dũng cảm bày tỏ ra, không cần giấu trong lòng. Nếu không sẽ bị người ta coi là dễ bắt nạt. Mẹ con phải cảm ơn Niệm Niệm đã dũng cảm đứng ra bảo vệ mẹ. Niệm Niệm giỏi lắm. Nghĩ đến kiếp trước, vì sự nhu nhược và lụy tình của mình mà hại Niệm Niệm cuối cùng chết thảm. Trong lòng anh lại đau nhói. Cũng may bây giờ Niệm Niệm đã học được cách bày tỏ sự bất mãn của mình một cách đúng đắn. Niệm Niệm của anh sẽ không phải chịu khổ, chịu uất ức cùng anh nữa. Nhưng mặc dù lần này Niệm Niệm làm rất tốt, Niệm Niệm vẫn còn quá nhỏ, dễ bị người lớn bắt nạt. Trước khi Niệm Niệm lớn lên, vẫn cứ để mẹ bảo vệ Niệm Niệm. Con biết rồi à, mẹ? Cho nên anh mới phải nhanh chóng lớn lên, cũng phải bảo vệ mẹ. Thời gian thi đại học cũng sắp đến rồi, đành học lên mấy ngày, rồi lại bắt đầu đi làm ở lò mổ heo. Nhưng không còn hăng hái như trước nữa, bởi vì tâm trạng không được tốt cho lắm. Chỉ cần phát huy bình thường, chất theo bình thường là được. Anh ấy bây giờ cũng không có chỗ nào cần dùng đến điểm tích lũy. Cuối cùng cũng không thấy cậu liều mạng như trước nữa. Chứ mỗi lần nhìn cậu làm việc liều mạng như vậy, trong lòng tôi lại thấy khó chịu. Cảm ơn cậu, bây giờ tôi cũng không thiếu tiền đến thế. Bây giờ sắp thi đại học rồi, tôi phải dành phần lớn thời gian cho việc học. Cố lên, tôi tin cậu. Người có năng lực như cậu không nên làm việc ở những chỗ như chúng tôi, vừa bẩn vừa hôi. Cậu là con gái, vẫn nên tìm một công việc nào đó tử tế, nhẹ nhàng hơn. Tôi không thấy đây không phải là công việc tốt mà. Tôi thích chớt heo. Một ngày cuối tuần 2 ngày sau, Kiều Trung và Trần Tú Liên đang xem tivi ở nhà. Bên ngoài đột nhiên truyền đến tiếng la hét rất ồn ào. Nghe có vẻ là giọng của Kiều Thành Hạo. Thằng ngu kia, mở cửa cho tao. Mày mà không mở cửa thì đừng trách tao không khách sáo. Kiều Trung lập tức đứng dậy, vẻ mặt ngưng trọng. Nghe giọng của Kiều Thành Hạo là biết ngay kẻ đến không có ý tốt. Bên cạnh anh ta còn có thể nghe thấy vài tiếng nói. Đại ca, không được thì cứ tông thẳng cái cửa nát này đi. Tôi lấy sừng húc cho nó vỡ ra. Mau báo cảnh sát. Trần Tú Liên vừa nhấc điện thoại lên, còn chưa kịp bấm số thì nghe thấy một tiếng âm cửa lớn mở ra. Tam bá. Tôi gọi ông một tiếng Tam bá là nể mặt ông đấy. Nhưng việc ông làm có hơi quá đáng rồi đấy. Chúng tôi có việc làm ăn, định dẫn ông cùng kiếm tiền. Ai ngờ ông lại đối xử với chúng tôi như vậy, dám sau lưng giở trò. Chán chót rồi à? Lúc đó, ông không đồng ý cùng chúng tôi nhận cái xưởng rượu kia.
Chúng tôi liền tìm người khác. Ai ngờ mới khai công 2 ngày đã bị người ta tố cáo. Ông nói xem người này không phải ông thì còn ai. Ông có chứng cứ gì chứng minh là tôi làm? Cái đó của các người là công trình xây dựng trái phép, bị bắt là chuyện bình thường thôi. Đừng có đổ lên đầu tôi. Tôi không đi tìm các người gây sự là may rồi. Còn dám vác mặt đến đây. Kiều Trung làm trong ngành xây dựng nên rất đau lòng. Một khi phát hiện vấn đề, anh ấy chắc chắn sẽ không làm ngơ. Lập tức báo cáo với các cơ quan chức năng. Nếu không công trình xây dựng trái phép sập xuống, không biết sẽ có bao nhiêu người chết. Một tên côn đồ nhỏ bên cạnh Kiều Thành Hạo thấy Kiều Trung nói chuyện khí thế như vậy, tức muốn chết, nắm chặt đấm định xông lên đấm người ta. Hồi hô từ đến không phải đã nói rõ rồi sao? Chúng ta là người biết lý lẽ, không thể tùy tiện động tay động chân được. Bác à, cháu vừa rồi chỉ dọa bác thôi. Chúng ta đều là người một nhà, mọi chuyện đều có thể thương lượng. Chuyện này 8 phần là do bác làm, bác ra điều kiện đi. Chỉ cần bác đi giải thích rõ ràng với cục quản lý, thì coi như chuyện này xong. Nếu các người thật sự không có chuyện gì, thì đương nhiên không cần sợ người của cục quản lý đến tra. Nói cho cùng, dự án này chính là chưa thông qua phê duyệt chính thức. Có phải lão già kia nói vậy không? Vậy là bác thừa nhận chuyện này là do bác làm rồi à? Không hề oan uổng cho bác chút nào. Bác làm vậy là không được đâu. Nhà các người sớm đã rời khỏi gia tộc chính. Nói từ nay về sau không qua lại nữa. Ba tôi thấy chúng ta đều họ Kiều, mới định nhường việc tốt như vậy cho bác. Bác cứ nói xem điều kiện chúng tôi đưa ra. Cả thành phố này bác còn tìm được chỗ nào khác không? Là không tìm ra được. Dù sao trên trời không tự nhiên rơi xuống bánh đâu. Cách kiếm tiền lớn đều được viết trong điều khoản pháp luật cả rồi. Sao tôi thấy anh ta nói cũng có lý đấy. Người phụ nữ vừa ly hôn chưa được mấy tháng, em gái cùng cha khác mẹ đã nhắm đến chồng cũ của cô ta rồi. Kế nhi Giang Cảnh dễ dàng giải quyết xong mấy tên côn đồ. Cuối cùng ánh mắt dừng lại trên người Kiều Thành Ngô. Kiều Thành Hạo và anh ta thông đồng với nhau, chỉ cần nhìn nhau thôi đã sợ đến toát mồ hôi lạnh. Giang tiểu thư hiểu lầm, đều là hiểu lầm cả. Kiều Thành Hạo từ nhỏ đến lớn chưa từng chịu ấm ức. Bây giờ anh ta vô cùng hối hận vì đã đến tìm Kiều Trung Yếu. Rõ ràng đã tính toán Giang Cảnh bây giờ còn chưa ta làm về. Đủ thời gian để áp giải Kiều Trung Yếu đi trước. Giải thích rõ ràng rồi, kết quả Giang Cảnh đột nhiên về. Thật sự là chẳng vớt được gì, còn rước họa vào thân. Giang tiểu thư, con cái vẫn còn nhỏ, ảnh hưởng không tốt. Nhẹ tay thì đúng là ảnh hưởng không lớn. Hay là đến cục công an để các đồng chí công an phán xét xem sao. Mấy tên côn đồ đau nhức khắp người còn chưa đứng dậy được, lập tức không rên gì nữa. Cái này không nên đến cục công an đâu. Bọn họ mới ra tù chưa được bao lâu. Kiều Thành Hạ trong lòng cũng hoảng hốt. Anh ta biết hôm nay không thể thoát khỏi tay cô ta rồi. Dự án này của thật khẩn cấp, không thể chậm trễ. Hôm nay anh ta đến là để giải quyết mọi chuyện. Thật sự làm lớn chuyện thì xưởng rượu của bọn họ cũng chẳng được gì tốt đẹp. Giang tiểu thư, đều là hiểu lầm, có thể hòa giải thì đừng làm phiền các đồng chí công an. Được thôi, nể tình đều là người thân thích. Được thôi, nể tình đều là người thân thích. Chuyện hôm nay tôi có thể bỏ qua. Nhưng thiệt hại trong nhà, tôi đến bồi thường, tôi cũng không đòi nhiều. Ba tôi bị các người đánh trọng thương, đi bệnh viện chữa trị cũng tốn một khoản không nhỏ. Thêm vào đó là phí tổn thất tinh thần cho mẹ và con tôi. Vài tên côn đồ bị thương nặng thật sự. Ánh mắt rời về phía Kiều Trung Yếu không hề hấn gì. Bồi thường cho tôi, bồi thường 1.000 được không? 1.000 tệ, vào thời điểm này, đó là một khoản tiền không nhỏ. Thật ra không cần nhiều đến vậy. Nhưng Kiều thiếu gia giàu có như vậy. Vậy thì hiểu lầm hôm nay coi như hòa giải nhé. Tuyệt vời, cảm ơn. Số tài khoản của tôi, trong vòng 2 ngày chuyển vào là được. Đồng nghiệp hiện tại không có ngân hàng này. Tôi không kiểm tra được số dư. Nhưng tôi tin Kiều thiếu gia là người giữ lời. Kiều Thành Hạo cười không nổi. Gia chủ và lão thái bà đều rất coi trọng Giang Cảnh. Đều là người nhà họ Kiều. Anh ta có thể chạy đi đâu được. Huống chi xưởng rượu cũng ở đây. Vì 1.000 tệ cũng không đến nỗi. Chuyện xây dựng xưởng rượu, chúng tôi không rảnh mà xen vào. Tôi biết ngay Giang tiểu thư là người thông minh. Yên tâm đi, về nhà tôi sẽ bảo ba tôi chuyển tiền cho cô. Anh ta đang ở Tương Giang. Lát nữa tôi tìm thợ sửa đến sửa cửa cho các người. Tiền sửa đồ đạc tôi sẽ trả. Tuy bị ăn một trận đòn, nhưng mọi chuyện đã giải quyết xong. Kiều Thành Hạo tâm trạng khá tốt dẫn người đi. Tiểu Kỳ, sao cậu có thể đồng ý với họ như vậy? Tôi đồng ý gì chứ? Tiền anh ta đưa là tiền bồi thường thiệt hại cho gia đình và cho ông. Đâu phải tiền hối lộ gì. Nhưng nhà máy của họ làm trái quy định mà. Chuyện này ông đừng quản nữa. Ông không quản được đâu. Ngược lại còn liên lụy đến gia đình. Vụ án Kiều Trung Yếu, hôm nay nếu Giang Cảnh không về, thật sự sẽ rất phiền phức. Ông yên tâm, chuyện này để tôi giải quyết.
Tôi có cách khác. Cô có cách gì? Ông chỉ cần tin tôi là được. Cái hộp này đưa cho Trương tổng của các anh. Nhất định phải để anh ta tự tay mở. Giang Cảnh đặt hộp xuống rồi không ngoảnh đầu lại mà đi. Không lâu sau, Trương Toàn Phiến chạy đến. Trương tổng, vừa nãy có người để lại cho anh một cái hộp. Nói là rất quan trọng. Bảo anh nhất định phải tự tay mở. Ai đưa đến vậy? Một nữ đồng chí đeo khẩu trang. Chưa từng thấy, bảo vệ liếc nhìn Trương Toàn Sơn. Nữ đồng chí đó đeo khẩu trang cũng khó giấu được vẻ đẹp. Tổng giám đốc Trương của họ đã ngoài 40 rồi, tóc cũng chẳng còn bao nhiêu. Nữ đồng chí chắc không phải là để ý đến ông chủ đâu. Nhưng vừa mở ra, anh ta đã ngạc nhiên. Trong thùng đặt một chai rượu Bảo Tiền Xuân. Đưa cho anh ta một chai rượu của nhà. Trương Toàn Sơn vừa nhìn đã phát hiện ra điều không ổn. Sắc mặt anh ta trầm xuống. Bao bì rượu giả. Nhìn qua thì không khác gì của nhà máy họ. Nhưng nhìn kỹ chai rượu sẽ thấy điểm khác biệt. Gần đây trên thị trường xuất hiện một số hàng nhái rượu Bảo Tiền Xuân, nhưng đối phương quá xảo quyệt. Trương Toàn Sơn đến giờ vẫn chưa tìm ra nguồn gốc ở đâu. Anh ta vội vàng xem tiếp trong thùng. Phát hiện còn có một tờ giấy. Trên tờ giấy chỉ ghi một địa chỉ. Kiểm tra ngay nhà máy rượu Khang Xuân. Trước mắt đã đến kỳ thi cao đẳng dành cho người lớn. Thi xong, Kiều Vũ Hiên gọi điện thoại đầu tiên. Giọng điệu mang theo sự áy náy. Tớ được điều đến đơn vị ở khu du lịch rồi. Vốn định về, nhưng mấy ngày nay thế nào cũng không đi được. Xin lỗi, dù sao cũng chỉ là một kỳ thi. Đương nhiên công việc vẫn quan trọng hơn. Chỉ là một kỳ thi thôi mà. Công việc vẫn quan trọng nhất. Sao lại có thể giống nhau được? Đây là một trong những khoảnh khắc quan trọng nhất của em. Là anh trai mà không ở bên cạnh em thì dĩ nhiên là không nên rồi. Kiều Vũ Hiên nghĩ đến Kiều Gia Di. Hồi thi đại học, cả nhà đều vây quanh anh. Anh thi xong bước ra, điều đầu tiên nhìn thấy cũng là cả gia đình. Đến Giang Cảnh Trấn, đều kịch liệt phản đối bố mẹ và anh trai xin nghỉ phép. Mấy hôm nay anh vừa bận xong, gọi điện thoại cho bố mẹ, mới biết Kiều Gia Di làm chuyện hoang đường. Bây giờ trong lòng anh vừa đau lòng cho Kiều Gia Di, sau ra thì càng thương Giang Cảnh hơn mấy hôm nay. Anh gửi hết tiền lương về nhà, một nửa cho bố mẹ, số còn lại cho em và Niệm Niệm. Đối xử tốt với bản thân một chút, mua nhiều đồ tốt vào. Cái kiểu công việc vất vả thế này thì cũng không cần phải cố quá. Sợ cậu ấy từ chối, Kiều Vũ Hiên nói xong liền cúp máy. Giang Cảnh giờ khóc giờ cười, trong lòng lại ấm áp. Thực ra việc cậu ấy chất lượng ngày càng dễ dàng hơn rồi. Tiếc là trong mắt vợ chồng Kiều Trung và Kiều Vũ Hiên, cậu ấy đều vất vả lắm. Nhưng mà Giang Cảnh lại quên nói với Kiều Vũ Hiên một tiếng, là cậu ấy qua một thời gian nữa phải đi một chuyến đến Kinh Thành. Cục thi toán học của Niệm Niệm đã giành được tư cách tham gia cấp tỉnh. Địa điểm chung kết ở Kinh Thành vốn dĩ là do thầy cô dẫn đi, nhưng Giang Cảnh không yên tâm về Niệm Niệm, đi riêng với thầy cô. Mặt khác, Kiều Vũ Hiên cúp điện thoại không rời đi ngay, mà gọi một cuộc điện thoại đến ký túc xá của Kiều Gia Di. Nhưng Kiều Gia Di không có ở đó. Người nghe điện thoại thay cậu ấy là bạn cùng phòng. Cậu ấy đi tìm bạn trai rồi. Nhà bạn trai không nói chuyện này với cậu. Chắc hẳn Kiều Gia Di cũng không nói với gia đình. Kiều Vũ Hiên suy nghĩ một chút, quyết định đến trường của Kiều Gia Di một chuyến. Điều khiến cậu ấy không ngờ là vừa ra khỏi cổng quân khu đã thấy Kiều Gia Di. Sao em lại ở đây? Hừ, em đến tìm người yêu của em. Người yêu của em cũng là quân nhân à? Ai, em hỏi nhiều như vậy làm gì? Đây là chuyện của em. Vậy anh ở đây đợi cùng em, đợi lát nữa anh còn có chuyện muốn nói với em. Người yêu mới của em gái là chồng cũ của chị gái. Người anh trai không biết chuyện còn tưởng là Sùng Minh. Đâu biết rằng cô em gái ích kỷ đã sớm đen lòng. Bây giờ em không liên lạc được với anh ấy, chắc là đang làm nhiệm vụ rồi. Anh ấy vốn còn muốn đợi thêm một lát nữa, gọi lại cho anh ấy xem sao, xem có ra gặp mặt được không. Không ngờ lại đợi được Kiều Vũ Hiên béo. Đã ở đây rồi, chắc phải mời tôi một bữa chứ. Đi thôi, vẫn là anh tốt nhất. Từ lần cãi nhau với gia đình lần trước, Kiều Gia Di đã không liên lạc. Trần Tú Liên chắc là muốn cho cậu ta một bài học. Trần Tú Liên và Kiều Trung đều không chủ động liên lạc với cậu ta, cũng không cho cậu ta tiền sinh hoạt. Kiều Gia Di bình thường tiêu tiền rất hoang phí. Lúc đầu còn đỡ, tuần này tiêu gần hết tiền sinh hoạt rồi. Ăn cơm cũng thành vấn đề. Giờ có Kiều Vũ Hiên ở đây, anh ta chắc chắn sẽ không mặc kệ cậu ta đâu. Người yêu cậu tên gì? Để sau này tôi đi dò hỏi một chút, giúp cậu thăm dò lai lịch. Đừng thấy là quân nhân mà hoàn toàn yên tâm. Quân nhân bảo vệ đất nước rất đáng kính trọng, nhưng mỗi ngành mỗi nghề đều không thể có toàn người tốt được. Cô ấy tên Tưởng Nguyệt, chính là người trước đây tôi từng nhắc với cậu. Người mà chúng ta gặp ở trước cửa nhà. Đặc biệt đẹp trai. Cậu còn bảo không quen nữa chứ. Kiều Vũ Hiên giật mình. Cái tên Tử Ước này trùng với tên chồng cũ của Giang Cảnh. Nhưng anh ta không nghĩ đó là cùng một người. Giang Cảnh tuy là người chủ động ly hôn, nhưng nhìn chồng cũ của cậu ta là biết vẫn còn tình cảm. Chắc không dễ dàng gì mà bước ra được. Hai người gặp nhau thế nào? Trước đó không phải không nói chuyện được sao?
Nửa tháng trước gặp ở gần trường. Lúc đó tớ thấy chuyện bất bình ra tay cứu người. Đánh không lại nên được anh ta giúp đỡ. Nghĩ đến cảnh tượng ngày hôm đó, khóe miệng Kiều Gia Nhất không nhịn được mà cong lên. Cậu ấy biết hai người rất có duyên. Đây đã gặp nhau mấy lần rồi. Kiều Vũ Hiên nghe thấy phẩm chất người này cũng được, định về tìm hiểu thêm. Lúc này, hai chị em đến nhà hàng trong nhà. Kiều Gia Nhất vừa vào đã muốn gọi một tràng. Cậu gọi ít thôi. Tớ không mang nhiều tiền đâu. Không có tiền mà anh cũng đi hẹn hò được à? Tớ gửi về nhà rồi. Bố mẹ và em gái năm nào cũng cần tiền. Thực tế thì, Kiều Trung Dã và Trần Tú Liên đều là người tiết kiệm. Ngày thường cũng không thiếu tiền. Anh ấy chủ yếu vẫn là lo cho Giang Cảnh và Niệm Niệm. Kiều Gia Nhất nhất thời không nói nên lời, trong lòng có chút chua xót. Giang Cảnh chẳng thiếu tiền chút nào. Con không biết anh ấy đi thi à? Thắng rồi kiếm được một khoản lớn đấy. Đó cũng là do anh ấy vất vả làm mới có được. Cuộc thi gian khổ thế nào con không biết sao? Mà cũng đâu phải ngày nào cũng có thi. Chút tiền đó dùng được bao lâu? Một mình anh ấy nuôi một đứa trẻ chi tiêu cũng không ít. Giúp đỡ chút đỉnh là phải. Thế còn con, trước kia khi chưa có Giang Cảnh, Kiều Vũ Hiên đưa ngày mồng 1 tháng 3 tiền lương cho con Tiểu đấy. Bây giờ có Giang Cảnh rồi, đừng nói là 1/3 nữa, đến ăn một bữa cơm anh ấy cũng không nỡ. Chẳng phải bố mẹ đã cho con tiền sinh hoạt rồi sao? Con cũng sắp tốt nghiệp rồi, nên học cách tự kiếm tiền đi. Bố mẹ và mọi người đều thiên vị Giang Cảnh Lan. Anh ấy mới về nhà được bao lâu mà mọi người đã chiều chuộng anh ấy hết mực, cứ như con mới là người ngoài vậy. Rõ ràng anh ấy tự kiếm tiền được mà. Giết heo chẳng lẽ không kiếm ra tiền à? Đi thi còn được mấy vạn tệ nữa đây. Con không hiểu mọi người sót anh ấy cái gì. Con mới là người khổ nhất. Từ khi Giang Tỉnh về con được cái gì? Thi đấu cũng thua. Người nhà chủ cũng muốn Giao Cảnh về. Bây giờ đến ăn một bữa cơm mẹ cũng nói sót. Trước đây anh không như vậy. Lần trước bố mẹ còn mắng em, đến giờ vẫn chưa thèm để ý đến em. Em nhìn thấu rồi. Trong nhà này chỉ có mỗi con gái, em gái của anh thôi. Em chẳng là gì cả. Anh đang nói linh tinh cái gì vậy? Chỉ là thất lạc nhiều năm như vậy. Nó mới về chưa được nửa năm, hoàn toàn không dùng đến cái gì của nhà. Nhà mình nợ nó bao nhiêu năm như vậy. Dù bây giờ nó và Niên Niên không làm việc, dựa vào nhà nuôi, anh cũng bằng lòng nuôi hai mẹ con nó. Nhưng nó vừa về ngày hôm sau đã đi tìm việc rồi. Hoàn toàn không cần ai phải lo lắng. Vậy mà em lại bảo chúng ta thiên vị nó. Nhóc con, em suy nghĩ cho kỹ đi. Em đi đến nhà chủ một chuyến, tiêu hết cả gia sản của cả nhà. Ông còn bị em chọc tức đến bỏ nhà đi, không rõ tung tích. Đến nước này mà em còn chê chúng ta thiên vị thì nhà mình thả nuôi một con chó còn hơn. Kiều Vũ Hiên nói với giọng bình tĩnh, không hề có ý an ủi hay nuông chiều Kiều Gia Di. Ngược lại càng khiến cô ấy thêm tủi thân. Vậy ý của anh là em không nên tiêu tiền của nhà sao? Tiêu thì không sao đúng không? Anh nói không thiên vị. Vậy em hỏi anh, nếu phải chọn giữa em và Giang Cảnh, anh chọn ai? Anh chọn ai? Em cứ làm ầm ĩ lên như vậy để làm gì? Sự kiên nhẫn của anh đã đến giới hạn rồi. Từ khi em bỏ nhà họ Kiều đi cùng ông nội, Kiều Vũ Hiên đã quá nuông chiều em gái mình rồi. Đến giờ anh lại nói ra những lời lạnh lùng như vậy, có thể coi là sắp xin lỗi rồi. Anh chọn đi, như em muốn. Anh chọn Giang Cảnh. Nếu em thật sự giận dỗi vì chuyện này, anh thà không có đứa em gái như em. Em tự nhìn cái vòng trên tay em đi. Vì người ngoài mà hãm hại người nhà, Giang Cảnh sẽ không làm chuyện đó. Anh thật sự chọn Giang Cảnh sao? Em hãm hại chỗ nào chứ? Dự án này rốt cuộc có gì không tốt? Có xem tin tức không? Nhà máy rượu Thăng Thần bị phát hiện có nguy cơ mất an toàn cho công trình Trương. Nếu không được phát hiện kịp thời, hậu quả khó lường. Nhà máy sụp xuống, em có biết sẽ hại chết bao nhiêu người không? Bà xít chết vì em đấy. Cái gì mà chú họ, chẳng qua là một thương nhân vô lương tâm. Còn bán rượu giả nữa, bây giờ bị bắt rồi. Mà em bây giờ không có chút hối hận nào. Còn hỏi anh chọn ai giữa em và Giang Cảnh? Sau này anh coi như không có đứa em gái này. Tự lo liệu đi. Kiều Vũ Hiên quay đầu bỏ đi. Anh ấy rất thất vọng. Trước khi đến, anh ấy còn muốn nghe Kiều Gia Di giải thích. Nếu thật sự có nỗi khổ tâm thì thôi, đằng này em lại vô lý như vậy. Loại em gái này không cần cũng được. Kiều Gia Di hoàn toàn bị lời nói của Kiều Vũ Hiên làm cho chấn động. Xưởng rượu Khang Xuân gây ra vụ hỏa hoạn lớn như vậy, Kiều Gia Di theo bản năng muốn đi mua báo địa phương. Chuyện lớn như vậy chắc chắn có tin tức. Chuyện của Kiều Gia Di, Kiều Vũ Hiên không nói với người nhà. Giang Cảnh đương nhiên cũng không biết. Thì đại học kết thúc, trong khoảng thời gian chờ kết quả, Giang Cảnh cũng không hề rảnh rỗi. Cậu ấy giết heo rất hăng say. Thời gian này cậu ấy tích lũy được không ít điểm, nhưng không đổi nữa, mà nhắm trúng một thứ khác trong hiệu thuốc. Chỉ là thứ này cần rất nhiều điểm. Cậu ấy đã mua xong vé tàu đi kinh thành 3 ngày sau. Cậu ấy đang định tìm cơ hội nhắc nhở Tường Đông Thắng lái xe ra ngoài chú ý an toàn. Cơ hội liền tự đưa đến.
Nhà trưởng thôn Giang Bắc có hỷ sự cần giết heo, nên đã mời đến chỗ ông Trương. Đến thôn Giang Bắc rồi, Lý Tố Cầm không ngờ còn có thể gặp Giang Cảnh. Mặt mày cau có. Người phụ nữ dẫn con lên kinh thành ứng thí. Nửa đường lại đụng phải chồng cũ và người phụ nữ lạ. Giang Cảnh không biết chuyện, cứ tưởng anh ta có người mới. Sao trời cũng không phải người thôn Giang Bắc chúng ta. Hy Yến mà còn mặt dày đến ăn trực, chẳng lẽ là hối hận ly hôn với Tưởng Duyệt nhà chúng ta, nên cố ý đến tìm Tưởng Nhạc nối lại tình xưa sao? Tần Di có phải đói lắm rồi không? Sao mang theo thứ gì tốt vậy? Quả nhiên là đó rồi. Thảo nào trên người toàn mùi nhà xí. Vậy tôi không làm phiền cô ăn uống nữa. Nói xong, anh ta liền cùng ông Trương đến nhà trưởng thôn. Lý Tố Cầm phản ứng một hồi, mặt tức đến tím tái. Con hồ ly tinh Giang Cảnh này đang nói miệng anh ta thối, như vừa ăn phân. Giết heo xong, Giang Cảnh một mình đến nhà họ Tưởng. Nhà trưởng thôn có hỷ sự, hầu như mọi người đều đến bên đó, nên cũng không ai để ý. Có một chiếc xe dừng trước cửa nhà họ Tưởng. Giang Cảnh thấy giày vải cũng hơi khựng lại. Đây là có khách đến. Kiếp trước không biết có chuyện này không. Tóm lại là anh ta chưa từng thấy. Đang suy nghĩ có nên gõ cửa không, thì cửa lớn đã mở ra. Hai người đàn ông. Cô chủ kể chuyện. Nghe thấy cách xưng hô này, Tưởng Đông Thắng mất hết kiên nhẫn. Đứa con trai chỉ biết đến sự nghiệp của anh ta, cuối cùng cũng bỏ lỡ người đầu ấp tay gối. Đây là Tam Thúc. Trong mắt Giang Cảnh thoáng qua một tia kìm nén. Lúc này mới phát hiện người đàn ông trông có vài phần giống Tưởng Đông Thắng, nhưng lại thêm phần nho nhã. Kiếp trước anh ta lại không biết Tưởng Đông Thắng còn có anh em, nhưng tưởng ước rốt cuộc vẫn còn. Những người thân nào cũng không còn liên quan đến anh ta bây giờ. Tam Thúc lần này đến gấp, không chuẩn bị gì cả. Lần sau gặp mặt sẽ cho cháu quà gặp mặt. Giang Cảnh đoán đây chỉ là lời khách sáo, mỉm cười nhẹ không nói gì. Đại ca anh vẫn nên suy nghĩ kỹ đi. Anh tự mình quen với cuộc sống khổ sở này, chẳng lẽ không nghĩ cho người nhà sao? Tưởng Đông Thắng im lặng. Giang Cảnh đứng bên cạnh nhìn hai anh em cáo biệt. Đợi xe rời đi mới bước lên. Tưởng Nhạc không có ở đây, anh ta bị điều đến đơn vị ở khu vực kinh thành rồi. Giang Cảnh ánh mắt hơi lóe lên, nhưng không phải quan tâm Tưởng Nhạc đi đâu, mà là kiếp trước Tưởng Nhạc luôn ở trong đơn vị cũ của anh ta, chưa từng điều chuyển. Đời này theo anh ta sống lại, rất nhiều chuyện cũng đã lặng lẽ thay đổi rồi. Tôi không đến tìm Tưởng Nhạc. Tôi và anh ta đã ly hôn rồi, không cần phải liên lạc. Hôm nay tôi đến tìm ông. Gần đây ông có phải đi giao hàng không? Thiệt làm sao vậy? Thời gian trước tôi và ba tôi ra ngoài, phát hiện cầu Giang Ngạn có vết nứt. Đã báo lên trên nhưng vẫn chưa có kết quả. Nếu ông phải ra ngoài, tốt nhất nên tránh đoạn đường đó. Giang Đông Thắng không ngờ Giang Cảnh đặc biệt đến đây. Vậy mà chỉ vì một mối nguy tiềm ẩn như vậy mà đến nhắc nhở ông. Đứa trẻ này thật là chu đáo. Người trên còn không coi trọng, chứng tỏ vấn đề không lớn. Vậy mà cậu ấy đặc biệt chạy một chuyến. Tôi biết rồi, sẽ cố gắng tránh. Tốt nhất là ông nhất định phải tránh. Nhất định. Ông và Niệm Niệm bây giờ vẫn ổn chứ? Chúng tôi rất tốt, ông không cần lo lắng. Tôi có một thứ cần ông mang cho Niệm Niệm. Anh ta trở về phòng, không chút do dự lấy hết tiền ra. Nhưng khi anh ta ra ngoài lần nữa thì Giang Cảnh đã không còn ở trước cửa nữa. Tưởng Đông Thắng bất lực cười. Con bé này là giun trong bụng anh sao? Vậy mà biết anh định làm gì. 3 ngày sau, Giang Cảnh đưa Niệm Niệm lên tàu đi kinh thị. Vừa xuống xe đã ồn ào, tìm kiếm bóng dáng Kiều Vũ Hiên giữa đám đông náo nhiệt. Ánh mắt khựng lại khi nhìn thấy Tưởng Duyệt. Tướng quân, anh đang nhìn gì vậy? Đến cả em mà anh cũng không nhận ra. Không có gì, chỉ là hơi bất ngờ thôi. Tưởng Duyệt vậy mà nhanh chóng có người mới rồi. Kiếp trước anh ta luôn giữ bên cạnh Ôn Tuyết, kiếp này anh ta buông tay tác thành cho cô. Ngược lại không cần Ôn Tuyết nữa. Thân đồng nhỏ nhà chúng ta càng ngày càng xinh đẹp. Khi Niệm Niệm và Giang Cảnh vừa đến nhà, cô bé rất gầy gò, nhìn là biết không được ăn uống gì tốt. Bây giờ trông khỏe mạnh và đáng yêu hơn rồi. Cậu cũng đẹp trai. Lát nữa sẽ nhờ cậu đưa Niệm Niệm đi ăn ngon. Anh ta đưa hai mẹ con đến nhà khách gần địa điểm thi đấu nhất. Có Kiều Vũ Hiên ở đây, Giang Cảnh đương nhiên không thể trả tiền, để tránh anh ta cảm thấy anh lại khách sáo. Sau khi cất hành lý xong, Kiều Vũ Hiên trực tiếp đưa hai mẹ con đến Quốc, danh đại từ điếm ở kinh thị. Niệm Niệm thi xong cũng không cần vội về. Mấy ngày này tôi xin nghỉ phép rồi, có thể đưa cậu và Niệm Niệm đi chơi cùng. Kiều Vũ Hiên nhìn vị trí bên cạnh. Đây chính là nơi 2 hôm trước anh và Kiều Gia Di cãi nhau. Hôm đó anh tức chốt đi được, đến cả hóa đơn cũng quên trả. Nhưng nghĩ đến lời Kiều Gia đã nói, tâm trạng Kiều Vũ Hiên lại không vui. Những năm này đã tiêu cho anh ta nhiều tiền như vậy, cuối cùng lại có thể nói ra những lời tổn thương lòng người như thế. Bảo anh ta trả một bữa cơm cũng là để anh ta cảm nhận xem trước đây anh hào phóng đến mức nào. Cũng may trong nhà có cậu, nếu không chỉ việc Kiều Gia làm thôi, rất có thể sẽ hại ba.
Nếu anh ấy nói gì khó nghe, cậu đừng để bụng. Chúng tôi đối tốt với cậu là nên làm. Cậu là em gái tôi. Năm đó nếu không phải sự cố nhầm lẫn, những năm này cậu đã không phải chịu nhiều khổ như vậy. Còn vì không muốn làm tổn thương Giang Nghĩa, mà không nói cho anh ấy biết sự thật. Nói cho cùng dù có gì thiếu nợ, cũng là anh ấy nợ cậu. Giang Cảnh đoán, Kiều Gia Di chắc là cãi nhau với Kiều Vũ Hiên rồi. Anh ấy cũng không bất ngờ về chuyện này. Sự bất mãn của Kiều Gia Di với anh ta có lẽ đã tích tụ đến cực điểm, bùng nổ chỉ là chuyện sớm. Anh ta nghĩ gì tôi không quan tâm. Anh ta có biết sự thật hay không, đối với tôi cũng không có ảnh hưởng gì. Cậu yên tâm, nếu anh ta bắt nạt cậu, tôi sẽ không để yên đâu. Ăn cơm xong, Kiều Vũ Hiên thông cảm mẹ con nên đưa họ về nhà khách nghỉ ngơi trước. Nhưng cảnh sát giao thông lại không phát hiện ra họ. Khi bước ra khỏi khách sạn, trong nhà hàng có một ánh mắt dõi theo bóng người đàn ông với vẻ mặt trầm tư, chăm chú nhìn hai mẹ con, hoàn toàn biến mất khỏi tầm mắt. Thật là lạ. Hiếm khi thấy đồng chí Đinh nữ cậu nghiêm túc. Thích ai rồi à? Trong lòng Tưởng Viết chua xót, gương mặt lạnh lùng lại không có biểu cảm gì. Giang Cảnh và Niệm Niệm lại đến kinh thế. Cậu nghĩ nhiều rồi. Tốt nhất là tôi nghĩ nhiều. Cậu mới ly hôn mấy tháng, thật nhanh đã để ý đến người khác rồi. Nhanh vậy mà đã để ý đến người khác rồi. Đáng bị đá. Sắc mặt Tưởng Nhạc đang vui vẻ bỗng chốc trầm xuống. Tưởng Như Nhạc nghĩ đến người phụ nữ dắt theo đứa trẻ lúc nãy, không khỏi nghĩ, hình như Tưởng Nhạc còn có một cô con gái khoảng 4, 5 tuổi. Chẳng lẽ người nữ đồng chí xinh đẹp vừa rồi chính là vợ cũ đã đá cậu sao? Ăn no là đi ngay, tôi còn có việc. Người vợ xinh đẹp như vậy mà cậu chôn vùi bao nhiêu năm. Cậu thật đáng trách. Điều kiện của người ta không hề kém. Chắc chắn có không ít đàn ông thích cô ấy. Như cậu, không về nhà, không biết quan tâm, lại còn giấu giếm đối phương mọi chuyện, hoàn toàn không xem cô ấy là bạn đời bình đẳng. Khó trách vợ cậu lại ly hôn. Đã ly hôn rồi, cậu ta tìm ai cũng không liên quan đến tôi.